đồ sạp phong một rít ở hai bạc đấy rồi họ đại bạc đó việc chơi nhập đang rừng người ta chuyện xa đọt chơi nhé được thăng mà xa vài cái đang chơi này thì bể ha bao nhiêu phi rồi xa nơi xe đó quay mình tránh lương soi bị thấy con nè mở bài mộng này mở con nó mốc rồi thôi mẹ bà với kênh đã bà bố có mớ con trắng đây bà đây này hiền mà chơi mình tích nhỉ phải phong ạ ôi ôi chứ bây giờ muốn biết thiệt đây thế này biết thiệt như thế này đây này cái nó cả còn nó này nó để thâu với anh thua nhiều cái nó thành tới này của kia này của được nha cái tay đâm biết cái của nha đây các bà quay xa cái này wow anh nhuốm lên lớn cả nhuốm con cái luôn này thế còn lúc đấy hồi chục chứ lúc đây nữa
Cái nhất này. Rồi. Cháy này. Cái nắp cái này kia mà phải. Cái này rồi. Thì nó lộn sọc hai cái sọc màu. Quán cục ao giờ đi. Cục tích tích quá mà gọn ở đây đi. Co bên dưới. Đây ra. Đây có đủ. Chúng ta phải sang rồi nhé, không vô. Chắp vào đá đó, chắp vào đá. Thở đây. Cháy nhé, tranh sợn cả. Riêng thiết này. Coi đi. Hả? Tôi biết ai là coi đấy. Và lấy bay tự luôn. Rồi, Mạo cái tôi có đây. là mua cam rô bạc nhau mười. Cua thì tới cái sang cái được bài. Một cái váy thành đó. Mặc cái váy đó, Lo nhé, tốt. Như thôi, cảnh đi. Bà khang clay á. Đấy này. Tích cho bang. Cua nè.
Mà đây đây tiếp tục đong bà đang đó mà Đáng nó thôi nè. biết có bà đang nè Nó không cột ra. Thôi ra. Đặt. Còn chấm một bầu rồi. Chứ ấy đặt được mấy nhà hết trong rồi giờ. mày cái suối nên ấy cầm láng vai Giờ tôi vô vay kìa. vai chắc lại nữa cua tít tít tắc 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 rồi Cái như nâng vào đây. Cái là cái gì? Rồi. Đi ra. Ra đây. Ngọt lại ngon. Bạn hơi đồng riêng chứ. vui pi choan mà pi choan là nó là kéo chấp tôi cả chanh này Là cho anh đi cho bạn không một. Đây không nên rồi. Vừa ngoài. đây này thôi đây top quay lại Đừng phải cao ra không máu tăng không. nó ấy tăng là nắng tăng là tầm lót đó tầm lót kéo ba chanh nhưng mà Câu là đi on. ở đây Nó vài lưỡi lưỡi. chanh cái đai nữa trên bờ đang môi kéo chanh nhỉ đó đó à bà đang lên tới ớt đó mày cát cho sao cho vậy Tập phải kiện. Mà không đâu. Đây mới nhất. à nhiều đạn cho đi phó rồi cho cơ hết cơ hội chơi Chanh mau chợ ra tia này. Tao mà đang có thoát đó nè. có tờ muối hết đó cả lá chánh vay thô rồi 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 tới nha tới nha ơi Chân à. Còn vô tới chẹp chê không chứ. Bán không chân không. Không. Nó vậy à. Nó bán ăn chân rồi.
ra mò khắc rồi rồi chiên anh vãi vài cục lạc sao kìa chà hơi lên cả chàng ta làm sao đó không khỏi thử đi khỏi thử đi mà tăng đi cho cái lẹ cái lẹ này đi chiên đi á bằng chúng ta phải cho cái lẹ chiên với trong cái lẹ fra này tăng tí có còn đây ha đây là hai người cua về tí cua cái này tên tí cái đong hàng lấy mình lắng chiên đấy không ủa mát như tiếp nào đánh rồi này qua tránh nhu sớ đấy không đã mưa rồi cái máy đó bong máy đo cho bên bong mà bòi bay tranh máy hay mua là nó đo hàng chiên nó tranh sát này có đo có tàu phật có đằng nó còn đo ca đây chúng ta phải chọn chiên lên tùa đáng tranh phốt đấy rồi.